Every time an enemy dies, a pixie gets her wings. I'm Crixie. I speak for the trees. Hey, keep off the grass! Try to keep up! World Tree, protect me. This'll sting! Dodge this! Spruce it up with some Crixie Dust! Please, don't get blood on the flowers. Bật thông báo ngay kênh YouTube chính thống duy nhất về tướng, trang phục và các sự kiện cộng đồng.